Hello, xin chào các bạn nha. Hôm nay mình sẽ làm món gà hấp chả cày nha các bạn. Gà này là gà đông tảo nha. Giờ mình sẽ lọc thịt ra hết nha. Mình sẽ lấy thịt của cái phần đùi nha các bạn. Tại vì cái phần đùi là thịt nó sẽ dai nha. Mình đã lọc xong hai cái đùi rồi nha các bạn. Giờ mình sẽ đi giới thiệu gia vị để ướp gà nha. Đây, hai cái phần đùi nãy mình mới lọc thịt xong nha các bạn. Cái đùi này mình thui sơ đi nha các bạn. Nếu mình không có rơm để thui mình lấy cái bếp khò mình khò cũng được nha các bạn. Ở đây mình có sả cây nha, cỡ 4-5 cây nha. Đây là riềng nha các bạn, lấy nhiều nhiều xíu nha các bạn. Và hành khô và tỏi khô nha. Cái rau ăn kèm là không thể thiếu là cái lá mơ nha các bạn. Với lại ngò gai, rau om và rau quế nha. Nếu có chuối chát với lại khế là càng tốt nha các bạn. Tại vì mình đi chợ mình không mua được. Ở đây mình có 5 gram mắm tôm nha, 5 gram nước mắm, 10 gram mẻ, 5 gram đường, 1 gram tiêu và 2 gram bột ngọt nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi sơ chế và mình ướp gà nha các bạn. Mình sẽ đập sả và băm nhỏ nha. Rồi cho tô luôn nha. Cái củ riềng này mình cắt nhỏ rồi mình bỏ vô cối mình giã cho nó nhuyễn nha các bạn. Rồi mình cho hết ra tô luôn nha. Bây giờ mình sẽ đi băm tỏi và hành luôn nha. Rồi cho hành tỏi vào tô luôn nha. Bây giờ mình sẽ cho hết các cái gia vị vào mình ướp luôn nha các bạn. Nước mắm, tiêu luôn, mì chính nha, bột ngọt nha các bạn. Này là đường nha, này là mẻ nha các bạn, này là mắm tôm nha. Một chút thôi nha các bạn, sợ bị mặn. Rồi giờ mình sẽ để đây và ướp trong vòng 30 phút nha các bạn. Rồi mình sẽ đi hấp nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho gà vào hấp luôn nha. Mình sẽ hấp trong vòng 45 đến 50 phút nha các bạn. Tại vì con gà này là nó dai lắm nha, cho nên mình hấp hơi lâu một xíu.
Trong khi chờ đợi giờ mình sẽ đi rang mè nha các bạn. Nãy giờ mình cũng đã hấp được 20 phút rồi nha, bây giờ mình sẽ chở nó nha các bạn. Trong khi chờ đợi thịt chín, bây giờ mình sẽ đi trang trí cái dĩa để tí nữa mình bỏ thịt gà ra nha các bạn. Chúng ta cứ xếp mỗi thứ một ít thôi nha. Chừa lại một chút khoảng trống để tí nữa mình bỏ gà nha các bạn. Đó, cái đĩa rau mình sẽ sắp đơn giản vậy thôi nha. Mình chừa một khoảng trống để tí nữa mình bỏ gà lên luôn nha. Gà lâu lâu mình trở và mình xiên thêm coi thử thịt nó đã mềm chưa nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi pha mắm tôm này tới nửa chấm với gà nha. Cho một ít dầu ăn vào và phi hành cho thơm luôn nha các bạn. Hành đã vàng và thơm, giờ mình sẽ đổ vào trong mắm tôm luôn nha. Cho một ít đường vào luôn nha. Mình sắc ớt vào luôn nha các bạn. Ai ăn cay thì cho nhiều nha. Rồi mình cắt chanh và cho vào khuấy đều luôn nha các bạn. Vậy là xong rồi nha. Con gà này thịt dai nên nãy giờ mình cũng hấp cũng được 1 tiếng rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ vớt ra mình để nguội và mình sắc nha. Nếu mà không thì các bạn bỏ trong cái tủ lạnh cũng được nha. Khi nào ăn là sắc cũng được nha các bạn. Mình đã để nguội, giờ mình sẽ sắc luôn nha. Rồi cho ra đĩa luôn nha các bạn. Rắc ít mè rang lên luôn nha các bạn. Xin mời các bạn nha. Mình sẽ lấy lá mơ và mỗi thứ một ít nha các bạn. Và kèm một miếng thịt mình chấm với mắm tôm nha. Xin mời các bạn nha. Nếu thấy hay nhớ like và đăng ký cho mình để mình có động lực ra video mới nha các bạn. Xin chào các bạn nha. Wow.